Arahate Tamyo Tambo Dato. The unsurpassed, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 years is difficult to count. Now that I've come to receive and hold it within my sight, my mouth fastened, thus come one true and actual meaning. Sư Phật Bồ Sát, sư phụ sang rồi, sa mi cơ vị sang sư sư mi tô phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa và thượng tiến hóa, kính thưa chư cô, kính thưa quý vị trí thức A Di Đà. Today is the 12th of February 2012. We are in Rosemead, California, lecturing on the Amitabha Sutra. We're trying to wrap it up. We still have a few more weeks to go. We're talking about certification. We're in the certification section of the sutra, where the Buddhas are certifying the inconceivable nature of this particular sutra. We are now in the final part of that, mentioning the Buddhas in the upper direction. And here, on this slide 511, we're talking about like Sumeru Mountain Buddha, Phật Tu Di Sơn. Mount Sumeru is the spiritual mountain that is at the center of the area where we live. And this mountain here is rather strangely shaped. It is narrow at the bottom and wider at the top, and is the tallest mountain in our sphere, in our desire realm. It's about 80,000 yojanas tall, at the top of which is the heaven of the Christian God, second desire heaven. Around its waist, around its middle, is the heaven of the four heavenly kings. Đang nói về cái chư Phật thượng phương, cái phương phía trên đang chứng nhận cái kinh bất khả tư nghị này, thì đang nói về tấm 511 của Phật Tu Di Sơn, là nói về Phật núi Tu Di. Núi Tu Di là một cái núi linh thiêng, cái núi ở cái cõi cái châu chúng ta ở, cái U Châu đó. Thì chúng ta ở giữa nó là cái núi Tu Di. Núi Tu Di là núi rất đặc biệt, là núi cao nhất trong cái vực giới, mà nó cao khoảng chừng 8 vạn do tuần. Một do tuần khoảng chừng 13-14 mai. Thì trên cái đỉnh của núi đó là cái cõi trời của Thiên Chúa Giáo. Okay. Rồi ngay giữa lưng đó, nửa của cái núi đó là cõi trời của tứ thiên vương. So in essence, the first two heavens in the desire realm are connected to our human realm. There's a pathway to go from the heavens of the Christian God down to the four heavenly kings, down to our realm. Okay. Thành ra cái núi này thành hai cái cõi trời đầu tiên đó, của dục giới đó, là cõi trời của Thiên Chúa Giáo, cõi trời của tứ thiên vương. Họ có con đường để đi xuống cái cõi con người chúng ta. Okay, so this Mount Sumeru is kind of strangely shaped. It's top heavy and very narrow at the bottom.
cái núi này là nó phía trên đỉnh đó, thì nó to, nó xòe ra, còn dưới thì nó thấp lại. Cái hình nó rất là lạ. By the way, they are made of the four jewels. Cái núi này nó được tạo thành bốn chất bảo: gold, silver, lapis lazuli, and crystal. Bốn chất báu là vàng, bạc và kim ngân, lưu ly và pha lê. And these four jewels symbolizes the four virtues. That the Buddha's four virtues as lofty in the world. Đây bốn cái chất báu này nó tượng trưng của cái núi này, tượng trưng cái bốn cái công đức của Phật, nó mà cao quý nhất trong thế giới này. So when you talk about a mountain, then you're talking about the fact that the blessings and the wisdom are like mountains. Thì nói về cái công đức của Phật, thì cái phước và cái trí huệ của Phật giống như cái núi vậy, nó không thể nào ai hơn cả. Meaning the mountain as tall, as incomparable as Mount Sumeru in this world. Cái phước đức của Phật, phước cái huệ của Phật, nó cao cả nhất, cao quý nhất trong cái cõi này, giống như cái núi Tu Di là cao quý nhất. Furthermore, it is tall and it is imposing. It is like this mountain. Và cái phước và cái trí huệ đó của Phật đó, vừa cao vừa trang nghiêm như cái núi. So to use this name of the mountain for the Buddha, mình dùng cái núi Tu Di để mà mình mới đặt tên cho Phật, indicates that alludes to the fact that it symbolizes that the Buddha stands out among the crowd, tượng trưng cho Đức Phật là nổi bật ra trong tất cả các quần chúng. And he's complete with the four virtues, có đủ bốn cái đức tính, and therefore he is the most honored among the 10 realms. And bởi vậy ngài là được tôn quý nhất trong cái thập giới. Okay, any questions? Phái thoại năm 12. All the Buddhas praise this sutra. Tất cả chư Phật đều tán thán cái kinh này. Okay. And they're also praising Amitabha Buddha's merit and virtue because he's the one whose power brought about this Western bliss Pureland. Đương nhiên, tán thán cái kinh này để tán thán công đức của Phật A Di Đà, tại vì nhờ cái nguyện lực của Phật A Di Đà mới tạo ra cái cõi Tây phương cực lạc này. In the Lord Sutra, the Dharma Treasury Bhikshu, he made a vow. He says that when I become a Buddha, all Buddhas will praise me. Thì trong kinh vô lượng thọ đó, thì ngài pháp tạng tỳ kheo phát cái nguyện này, ngài nói rằng khi mà tôi thành Phật thì tất cả những cái chư Phật khác đều tán thán tôi. Actually, he says that when at the time that I become a Buddha, okay, my name will be well known throughout the 10 directions. Ngài A Di Đà nói trước rằng là khi mà tôi đắc quả Phật thì cái danh tiếng của tôi nó vang khắp tất cả 10 phương. And among the countless Buddha lands of the Dharma realm,
in those countless worlds, và chư Phật vô số chư Phật của những cái thế giới đó. Then each of them will tell their own disciples, their own assembly. Thì tất cả 10 phương cùng vô lượng, vô số vô lượng cái thực quả thế giới đều tán thán cái công đức của tôi với cái đạo chúng. So the countless Buddhas of the countless Buddhalands will praise my merit and virtue to the great extent. Okay? Next slide, 513. It's a question and answer. It says, if all the Buddhas praise the Pureland Dharma door, why is the sixth patriarch says that if the people of the East create offenses and they then recite the Buddha's name to seek rebirth to the Western land, and if the Western direction people create offenses and then they recite the Buddha's name to seek, then when they recite the Buddha's name to seek rebirth, which direction now? Lục câu hỏi lục tổ nói rằng là nếu như với phía đông phương, người dân chúng sanh ở đông phương phía đông mà tạo nghiệp xong rồi niệm Phật để mà cầu vãng sanh, cầu được cứu thoát vãng sanh về Tây phương cực lạc. Vậy thì chúng sanh ở Tây phương cực lạc mà họ tạo nghiệp thì họ cầu vãng sanh về đâu bây giờ? You understand the humor behind it? It says, so now the Eastern people want to seek rebirth to the West. What are the Western people? Where are we going to go now? So the answer is that for the short routes, for short routes, for example, the short route people refer to the people who practice trong. Những người mà có thượng căn, người thượng căn, khi nói về thượng căn là nói về những người tu về thiền tông. So these for short route people, their view and their understanding are above the ordinary. Thì cái tri kiến và cái hiểu biết của họ đó là nó vượt hơn hẳn cái mọi người. For the short route people, they also encouraged to seek rebirth to the Western Pureland, and it's not like they are above rebirth. Thì mặc dầu những cái người tu thượng căn, người có thượng căn, chẳng như tu viên thiền tông, họ có sức, có hiểu biết thiệt, nhưng họ vẫn được khuyến cáo là nên tìm cầu vãng sanh về trình độ, chứ không phải là họ không cần cầu vãng sanh đâu. The point here is that even for short route people, they are encouraged to seek rebirth, okay, to the Pureland. For the low route people, they should rely on the Pureland Dharma door. Ngược lại, những người mà hạ căn đó, thì nên nương tựa vào, ý lại vào cái tịnh độ tông, cái pháp môn tịnh độ. So the point here is, no matter who you are, the main thing you should seek rebirth to the Pureland.
Cái quan trọng, cái lời trả lời nói là không cần biết cái vị có thượng căn là hạ căn. Cái quan trọng là tất cả những người chúng sanh đều nên cầu vãng sanh tịnh độ. This is the best thing you can do for this day and age. Những cái thời mà pháp này là cái chuyện mà có lý nhất cho tất cả chúng sanh. Now, however, when you cultivate to the ultimate, in the real mark, in the ultimate truth, then there is no Pureland outside the mind. Nhưng để khi vị tu cho nên tới chỗ tu cho nên rốt ráo luôn, khi tới được đắc được hiểu cái đắc được cái pháp rồi, thì không có cái trình độ nào ngoài cái tâm cả. Okay. Yeah. So you say that you can actually be in the Pure Land just where you stand. Your mind is in the Pure Land. Come again. We say that this isn't how things are. Let's just say that my mind is in the Pure Land right now. Yes. That I was just that I would be in the Pure Land, right? Yes and no. Ông nói như vậy thì cái tâm của tôi ở trong tịnh độ thì tôi luôn luôn gọi tịnh độ. Tôi nói có và không và không. Thì can't make up my mind. It's a tough one, yeah. I'm always reading about it. Well, I've been thinking about lawyers recently. That's why I hesitate. Giờ tôi đã nghĩ chuyện kiện tụng thành tôi tâm tôi không thể là nhất quyết được. Okay. Now when I talk like that, my followers worry. The masses becoming worldly. You have to be very careful when you talk like that. Cái gì nói dễ, nhưng điều cái lời, cái ý nghĩa của cái lời nói, cái câu nói cái gì đó, nó phải cẩn thận. The point I'm getting at, the point I'm making is there's no Pure Land outside the mind. Cái tịnh độ nó không có ngoài của cái tâm chúng ta. That is the truth. So people hear that. People then, like John says, well, I think about the Pure Land, therefore I went in the Pure Land. John text will say that. See, these guys are too smart. They say, see, if that's what the principle is about, then all I do is I think about the Pure Land, that's it. I'm in the Pure Land. In principle, yes. But in practice, no. Okay? Let me clarify for you. Tôi nói người ta nói như vậy, tôi nói là nếu như mà thầy giảng là cái tâm là tịnh độ đó, thì cái tịnh độ không ngoài cái tâm chúng ta, thì nhiều người bắt đầu nói với tôi rằng trả lời rằng nếu như vậy thầy nói như vậy theo như vậy thì con chỉ cần nghĩ tới tịnh độ là con ở tịnh độ. Thì tôi nói đó là theo lý thuyết thôi. Điều về cái sự theo cái lý thì nó có lý là đúng, về cái sự thì nó không đúng. Bởi tôi mới trả lời có đúng và sai. That's why I answer is yes and no. Okay? Cái lý ấy, thì đúng rồi. Cái tâm không ngoài cái tịnh độ không ngoài cái tâm. Nhưng điều cái sự hiện với cái tâm quý vị, cái miệng quý vị chỉ nói á, là cái tâm tôi ở tịnh độ, thì cái tâm quý vị nó ở trong cái dục giới này. Cái tâm quý vị vẫn còn vương vấn vào cái dục giới này. So in principle, you can say that yes, my mind's in the Pure Land, but actually, in actuality, okay, your mind is right now in the desire realm. You're not in the Pure Land. We agree on that. Quý vị đồng ý không? Yeah. Your mind is on Starbucks. Quý vị đã nghĩ về cái ly cà phê. Right? I had a very good lunch today. I mean, it's one of the best lunch I had for at least for a few weeks. Ngày này tôi ăn trưa ngon mà. And I admit to you that my mind is good at lunch. Tâm tôi mà còn nghĩ tới buổi ăn trưa ngày hôm nay. So I can talk about Pureland all you want, but actually you will have attachment at the phenomenon level. Về cái sự, cái tâm chúng ta đang chụp. Okay? So intellectually you conceiving of the Pureland, like John says, I'm thinking of Pureland, but it's only a split second. As soon as it's done, I'm thinking of Pureland, it's gone. Start. So
Thành ra có nhiều người rất thông minh nói tôi đã nghĩ về cái trình độ, thì khi mà người ta ngừng nói xong cái câu đó là cái tâm người ta trở về lại cái thực tế mà thực. So you don't talking, your mind goes back to your own reality. Start. Trở về lại cái lý cà phê. Okay? So, yes. This sort of makes it sound like Pureland is more like a metaphor for a state of mind rather than an actual place. Nên như vậy cái ông người da đắng này, cái ông mà ông chính có kiến thức, có trí thức này cũng nói rằng như vậy thì cái trình độ chỉ là một cái what's that? It's just a what? It sounds like a metaphor for a state of mind or for like nirvana or là chỉ là một cái trạng thái thôi. Cái chỉ một trạng thái rồi thay vì một cái chỗ thật sự. What do you think? yes or no? Yes and no. There you go. Đúng và cũng là sai. Đúng cũng là không. Absolutely. Same exact thing. If you're in a right state of mind, yes, it's right there. Okay, your wrong state of mind is you're not there. Yeah, you say in right state of mind for about 10 of the second. Yes. And you become the Buddha, it doesn't exist. That's right. Exists, nothing exists. That's right. So, tùy cái tâm mình đó mình có thể mình trong một chốc lát mình có mặt ở đó, nhưng điều cái chốc lát nó rất là ngắn ngủi mình thấy. Here's yes, and here's the point. The point is we're not talking from both sides of the mouth at the same time. We're talking about reality. When they talk about Pureland of mind, mình cũng phải nói chuyện từ phải nói ba phải, mình nói sự thật. Khi mình nói tâm là trình độ của tâm, when you talk about mind is Pureland is mind, you're talking about the state of the mind. Tôi nói về cái cảnh giới của cái người giác ngộ rồi. Okay? When you are no longer confused and the mind is a Pureland. Một khi cái tâm quý vị nó không còn bị mê hoặc nữa, thì lúc đó cái tâm quý vị là cái trình độ. Khi tâm quý vị còn bị mê muội thì không thể nói cái tâm là trình độ. So when your mind is still confused, you are not on the trình độ. When your mind is what? When your mind is confused, when your mind is defiled, you're not on the trình độ. The enlightened people, they think of the Pureland, những cái người giác ngộ khi mà họ nghĩ tới cái trình độ đó là họ có nó ở luôn. They're there already. You see that? It's because we are defiled, Thomas, that we think of the Pureland. What do we do? Cái gì nghĩ chưa? Besides Starbucks. I go there and I come back. With just 1 second I come back and go to Starbucks later. Right? Chẳng những người mình mê ngồi ta nghĩ tới trình độ ta làm cái gì? Ta nói là tôi sẽ tới đó xong rồi sau khi tôi trở về tôi sẽ đi mua cà phê sau. Okay? Yes, what happens? How do you live in the world and then have Pureland? That's what I want to know. Mỹ Thúc, có bạn hỏi làm sao mình ở trong cái cõi thế gian này xong mình có thể tịnh độ được? That's the thing that's hard. Yeah, it's hard to imagine. Làm sao mình tưởng tượng được mình thế giới ở đây là mình đã tịnh độ rồi? How can you possibly imagine we here in the Pureland as well? And that's because you're still confused. Nghĩ ngược lại bà cũng gì mê muội như thế. See, I get away with everything. I just say you're so confused, I can't explain it to you. Tôi giảng dễ rất trả lời rất dễ dàng. Tôi nói với bà đang mê muội, sao tôi giảng gì cho bà hiểu được? Không, kinh A Di Đà có dịch tiếng Anh không? Có thể là tôi bắt cô dịch kinh A Di Đà. Không là cái gì đó. Cái cảnh của bà. Bà đang bị mê muội, tôi nói với bà cũng hiểu được thế. Tôi không cần trả lời. Di Đà hiểu không? Tại vì bà mê muội thì đâu có trả lời được. Thì cách nào mà giảng bà hiểu được thế? Con có nghe trong một cái sai của ở Việt Nam ở lễ thơ mà hỏi cái thầy bên đây nói cái gì đó là Phật tử rất lâu năm và rất là giống như là
Đức sùng tín, Dạ. tin tưởng đó. Dạ, rất là tin tưởng về cái đạo Phật á. Yeah. Cổ theo là Phật rất lâu năm là cổ tụng các thư lợi kinh, nhất là kinh A Di Đà với cổ là tu về tịnh độ á, tịnh độ cổ cũng muốn tâm tu về để giảng sanh. Nhưng mà cổ nói cổ không có tin kinh A Di Đà, cổ nói cổ tin có Phật A Di Đà. Đó, Phật A Di Đà chứ có giảng sanh, mà cổ không có tin cái kinh, tại vì kinh Việt A Di Đà diễn tả cổ cực lạc, cũng như không có tưởng tượng, đối với cổ không có tưởng tượng là có cái cảnh như vậy. Cho nên thì thầy nó mới hỏi trong pháp hội đó, là cả trong người Phật tử bàn tán đi vấn đề này sôi lắm. Nhưng mà vị thầy đã nói á, thì chứng minh rất là nhiều các vị tổ sư á, đưa tên các vị tổ sư ra chứng minh là cái cảnh đó là có thật, và nếu mà được giảng sanh sẽ gặp sẽ thấy, còn chưa giảng sanh thì không thấy, không thể nào tưởng tượng được. She says she interjected and she told related a story where there is a Vietnamese Buddhist disciple who is a fervent believer, and she says that she, for a long time now, she believes in the Pureland Dharma. She believed of the existence of Amitabha Buddha. She believes in the Western Bliss Pureland, but she has a hard time believing the Amitabha Sutra. She has a hard time accepting the Amitabha Sutra to be true, because she feels that as the Western Bliss Pureland as described in the Amitabha Sutra is way inconceivable. It's not possible that such a place exists. You know, the birds and trees, bees are singing the Dharma, and you know the palace is floating in the sky, made of the 7 jewels. The ground is golden. Underneath is the 7 gems and so on. So that's way too inconceivable for her. It's unreal. And so for during the assembly, the 100 people were there, and they talk, they argue over this back and forth tremendously. And cái câu cuối cùng phải nhập lạc nói là gì mà tôi quên rồi. Họ cãi lộn nhau rồi sao nữa, bàn tán sôi động rồi sao nữa. Những tổ sư nói. Tổ sư nói như vậy mình có thể tin được. Thì qua nó sẽ thấy. So she inquired to a monk here who prepared his followers, and they are discussed it among themselves, 100 of them, and they finally the monk finally told them that all the patriarchs describe it as such, okay, of old have described it as such, they have verified as such. And all the various sutras also verify that it describe it like that. So it must be true. In particular, you will see it to be real when you attain rebirth there. Okay. So the point here is to the answer to Roberta's question is that of course it's difficult to imagine, but it's because it's no way for you to possibly understand the extent of this Pureland, because you can't conceive of it. Once you get there, then you see it. Okay. Thành mình không thể nào mình tưởng tượng được, mình phải tới đó mình mới thấy được. Now the point is, how can you possibly claim that you are in the Pureland where you are right now? It's because your mind is not enlightened yet. When you become enlightened, then you understand that state. Anh tôi trả lời rằng
cái chuyện mà cái bà hỏi làm sao mà có thể tưởng tượng được mình, cái tâm mình bây giờ mình nghĩ tới tịnh độ, mình đang ở tịnh độ ngay bây giờ này. Thì tôi nói cái đó là một cái cảnh giới, một cái người giác ngộ. Một quý vị chừng nào mà quý vị giác ngộ, quý vị sẽ hiểu được. Còn hiện bây giờ quý vị chưa giác ngộ, Thành nói quý vị không cách nào quý vị hiểu được hết. Cũng giống như hồi nãy nói vậy đó. Cô không đủ phước sao thấy được. Cái người mà đủ phước sẽ tin được ngay lập tức. So the same thing that lady in Vietnam who says, I have a hard time believing that such a pure land is possible, made of all the 7 gems. That's impossible. There's so much gold here in this world. And yet the whole Pure Land is made of the 7 jewels. Think about that. She said that's impossible. And so it's because she doesn't have enough blessings yet to be able to accept it. Yes, John. Yes. All the states exist right now. Yes. The health exists. Yes. Our existence and the Pure Land, it all just depends on where you want to go. Right. And also, it reminds me of Star Wars when Yoda tells Luke Skywalker to lift the X-Fire out of the swamp. He almost does it, but he can't do it. Because he stopped believing. Yes, that's right. That's right. That's right. It's right. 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 Yeah. Thì ông này nói là cái vấn đề là cái tâm mình á, lúc mà nó thuần nó tin, thực sự nó tin như vậy là cảnh giới nó thật. Còn khi tâm mình nó thiếu cái lòng tin á, thì cảnh giới nó không thể nào có được. Yes, Thomas. Of course it exists. The Western Bliss Pure Land is one world that's 10 billion worlds away. It physically exists. It's not imagination. That's why I was saying the way that if you start talking about Pure Land is just this pure mind and your mind is pure, then you're in the Pure Land. It sounds not like a location anywhere, somewhere else. It sounds like just a state of mind. Yes. It is both a state of mind as a physical location as well. Again, you only think as a state of mind because your mind is confused. That's why you cannot possibly imagine it as a physical location yet. If your mind is not confused, then you're there. We go back to the same principle here. Your mind is confused. You have a hard time believing it. No, not at all. It's only your imagination. It's all your discrimination. Cái ông nói là theo cách nói thầy nói mà tâm là tịnh độ là tâm á, thì giống như là chỉ là một cái trạng thái của cái tâm mình thôi, cái tưởng tượng mình thôi, chứ không phải là cái thực sự nó có. Tôi nói có sao không có được, cái tịnh độ thiệt sự nó có sao nó không có được. Nó cách đây 10 tỷ cái thế giới, nó thiệt sự nó có. Nó xa dễ sợ lắm. Nhưng điều lúc mình nói tâm là tịnh độ đâu có nghĩa thì đúng là cái tâm mình ấy thiệt sự nó tịnh, nó thanh tịnh thì tự động nó có ở tịnh độ rồi. Mà nó cũng đồng thời á, nó cũng nói là cái mình đang ở tịnh độ luôn nữa. Đâu phải chỉ là cái tâm không. Tại để cảnh giới của cái người mà giác ngộ rồi, họ không còn phân biệt nữa, họ không còn phân biệt là đây với đó nữa.
Nhưng mà tối gọn chung lại nó chỉ có con nghĩ chỉ có ba cái điều để cho mình thực hành để mình được đến cõi đó là tính hạnh nguyện. Mà cái tính là đầu tiên nhất rồi. Nếu mà không tin tưởng là không mà đi tới được. Đúng rồi. Tại vì cái người mà không đủ phước với cái pháp tịnh độ nói về họ đâu có tin được á, phải không coi Ngân? Chưa đủ phước với cái pháp nói gì nói, không đủ phước với ông thầy nói gì nó không tin đâu. Cái pháp mà mình chưa đủ trồng cái phước với cái pháp đó, mình không thể nào hưởng cái pháp đó được. Thành nói cái pháp mình không tin, hiểu không? See, she made another good point here. I know I'm going to have a lot of questions here, and we're going around for you to make sure you're all happy about this. The point here is that some people have this particular Vietnamese lady has a hard time believing that the makeup of the Western Bliss Pureland is so wonderful, so inconceivable, and the way she explained it is that it's because she lacks faith. And I said, I agree, absolutely. She lacks faith. That's why she didn't believe in it. But let me tell you, even take a step further back. She actually lacks blessings with the Pureland Dharma door. You see? You need to plant, Roberta, blessings with the Pureland Dharma door. You must have the blessings of the proper Dharma door before you believe it. If you don't have enough blessings with the Dharma door, the Dharma your master is teaching, you will not believe what he's going to teach. It's what he teaches. You know, I try to explain Dharma to some people and they say, no, I don't believe you. I don't believe what you say. Thầy nói như vậy đó mà cái này không có, tôi không tin thầy sai rồi, tôi đúng. And they say you're wrong, I'm right. And because they lack the blessings with the Dharma, with my Dharma. Cái người thầy mà dạy mà trò không tin là tại người học trò thiếu cái phước với cái pháp mà ông thầy đang dạy. Okay? Yes, xin khai. Okay, another question here. I am sorry I jumped around the order a little because she's the only left home person I have in the audience, so I have to give her special consideration. The master is getting desperate. Tôi xin lỗi là tôi nhảy trật tự cái thứ tự một tí, tại vì trong cái pháp hội ngày hôm nay có một người xuất gia còn lại thôi, nên tôi phải ưu đãi cái cô này một tí thôi. Ông thầy này bây giờ ông tuyệt vọng quá. What she says is very interesting. She says that she heard of a lot of people who have the astral body and went down to the hells, and they came back and they described the hells in great details. She didn't say, but in the exact same details as in the sutras, right? Khi mà trở về lại, ok, hồi xuất hồn rồi trễ xuống địa ngục xong rồi lên rồi kể lại, nó giống như cảnh giới trong kinh vậy đó, okay? And then she says, what she doesn't understand is why is that no one ever have an astral body and go to the Pureland and come back, describe what the Pureland looks like. Why is that? Tại sao như vậy? Not enough blessings. Yes. They want to come back. Tới rồi trở về làm cái gì? Text says, once I get there, you think I'm stupid enough to come back? Cái ông quỷ rồi, ông nói mà nếu mà tôi tới đó được, tôi trở lại làm cái gì nữa? Tôi đâu có điên vậy. That's pretty good. Yeah, I haven't thought of that myself. Yes, who else? Yes. Well, I think it would help a lot of people's
Nói mấy người ông yêu cầu mấy cái người mà đi qua được á thu hình quay phim đem về lại. So basically, the text says, those of us who can make it to Pureland, please make sure to bring back an HD video of that. It would very tremendously, greatly appreciated. You know, will be a box office. Yes. Why is that? These people who have astral bodies, they don't go to the Pureland. Tại sao? Xuất hồn mà không đi tịnh độ nữa. Why? Why not? Because of the limitation of Dharma. Cái pháp đó nó bị kẹp, nó bị hạn chế. Tụi nó xuất hồn được bao xa ra thôi. Tịnh độ nó xa quá, nó tới đó không nổi. You see? My interpretation, again, because the master doesn't know everything, trust me, I really don't. When you have your astral body, the astral bodies have a range. The Western Bliss Pureland is way too far. You can't make it. Okay, that's why. The hells are very close. Cái địa ngục nó gần lắm. It's right underneath us. Địa ngục đó, it's right underneath us, right now. Không cần đi đâu xa hết. Còn cái tịnh độ nó xa không thể tưởng. Whereas the Pureland is so far away. It cannot make it. I tell you this, the astral body cannot go there. It's just like you're trying to walk to New York. Cái sức nó, cái xuất hồn nó giống như mình đi bộ từ đây mà qua bên thành phố New York vậy đó. Mình đang đi bộ, cái tưởng tượng bây giờ bắt đầu đi bộ thì chừng nào nó mới tới được. This is the same analogy. You start walking towards New York now. How soon before you get there? By the time you get there, you starve, you die of thirst, you know, and you worn out, you know, a few pair of shoes and so on, and you lost all your hair already. Can't take it. Okay, we don't have the ability to walk to New York on foot. That's the same analogy. Giống như mình phải đi bộ từ đây mà qua thành phố New York, nó xa quá. Sức chúng ta, cái cơ thể chúng ta làm gì không được. Thành cái xuất hồn nó cũng như vậy thôi, nó tới đó không nổi. They cannot go that far. Yes, text. The cultists who always mess around with astral bodies, even they say the limit of the astral body is the solar system. Yeah. Never anybody ever say that. Let me put it this way. They're limited to even to a one realm, desire realm. Họ kẹt, họ bị hạn chế rất là lớn lao. Cái pháp đó hạn chế lớn quá đấy, họ không biết. Bỏ một cuộc đời đi tu theo cái pháp nó bị hạn chế, đại hạn chế. So they chose the Dharma is limited. Yes, next question. Yes, Thomas. Yeah. It is not the same kind of physical dimensions as you imagine. It's different. You could look at it as like different wavelengths, maybe. Different dimension, maybe. Maybe in the Z10 dimension. Okay. There's many, you know, in the same space. We have different wavelengths. We share the same space, physical space, but we have different perception. Are limited to XYZ right now. Okay. You extend into the red wavelengths or the ultrasound wavelengths, then you see more. Same kind of thing. Okay. Just because you can't see it is because of the limitation of your own sensory organs. Doesn't mean it doesn't exist. Same thing, Mount Sumeru. If you open your spiritual eye, you should be able to see Mount Sumeru.
Ông nói là tại sao? Yes, just a second, let me translate in Vietnamese. Nói tại sao mà thầy nói đừng khoan nói chuyện quả tịnh độ đó. Vì nói chuyện nó thực tế gần hơn tí, nói chuyện về cái địa ngục á. Tại sao thầy nói địa ngục nó ngay ở dưới chúng ta đó, mà vậy quả đất này nó đặc, mà địa ngục sao nó có ở dưới được? Cười nè, nhỏ cười nữa. cái tuổi da trắng nó nghĩ nó thực tế sợ. Tôi cười, tôi nó ngược lại. Tôi nói là cái mà ông thấy được á là tại vì mắt ông chỉ thấy được như vậy thôi. Đâu có nghĩa là nó tất cả là như vậy. Chẳng hạn như cõi cái thế gian này có cái tù vô hình sao? Có những cái vô hình, có từ ma quỷ hàng mình không thấy được. Đâu có nghĩa nó không có đâu. Ma quỷ nó có mặt. Tại vì cái ngũ nhang đại khác là một cái tầng sóng nó khác. Chẳng hạn như cái điện thoại này, cái này là cái làn sóng của cái radio bấm á. Quý vị đâu có thấy gì đâu mà thấy đâu, bỗng nhiên nó coi mới thấy có cái sự kết quả thôi, đúng không? Quý vị đâu có thấy cái làn sóng nó chạy ra đâu. Đâu có nghĩa nó không có đâu. Thì cái địa ngục nó cũng như vậy thôi, nó ở cái làn sóng khác thành chúng ta thấy được, không có nghĩa là nó không có. Ok? Thành bởi vậy cái người con người đó, người ta bị chấp vào cái tướng. But my point here is human beings attached to marks. They attach us to whatever they can perceive, and what they cannot perceive, they don't believe. It's because of their attachment to marks. Thằng con người đó, người ta chấp tướng. Vì chấp tướng thì người ta chỉ có cái sự hiểu biết, cái lòng tin của họ nó bị hạn chế rất là nhiều. Yes, John. Yes. Yes. And as far as trying to get to the Pure Land, it's so far away because we have to give up everything. That's why it's so hard to get there. Giving up everything, all attachments. And as far as where is the Pure Land and getting world away, it's a different dimension, but it's right here in front of us, right now. We all occupy the same space physically, if you want to say. But it's all here. It's just getting into that realm. Nói về là cái nói về gần, nói cái địa ngục của nó gần là tại vì mình có nhiều tham sân si, thành nó cái tâm chúng ta nó tham sân si, thành nó gần tham sân si, thành địa ngục nó gần. Còn cái tịnh độ nó thanh tịnh, thành ra cái tâm mình nó quá, nó không được thanh tịnh, nó xa cái thanh tịnh quá, thành cái tịnh độ nó xa lắm. It's not quite like that. Let me clarify for you. The Western Bliss Pure Land is actually a world, 10 billion worlds away, because it happened to be there physically. Tôi nói rõ cho quý vị nghe, cái Tây phương cực lạc là một cái cõi, một cái thế giới mà nó thực sự nó có. Mà cái thế giới đó Đức Phật rất là từ bi, ngài nói là muốn về phía đó là phải đi qua 10 tỷ cái thế giới mới tới đó được. Cái đó thực sự nó có xa như vậy đó. So physically it's there. Just like the Sahara world is physically here today, cũng giống như cái quả Ta Bà nó có mặt ngay ngày hôm nay nè. Là nó có thực sự nó có mặt. Mà chúng ta đang ở đó. Còn nếu chúng ta mà có phương tiện mà đi được 10 tỷ cái cõi Phật độ khác sẽ tới được cái Tây phương cực lạc, thực sự nó có mặt ở đó. So actually when you go to the western direction 10 billion worlds away, then you make it the Western Bliss Pure Land. That's a fact. Okay? So it's not imagination. It is physically present. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah, Quang Ngân. Yeah. No, go ahead. Yeah. Nhắm mắt hay là mở mắt? Okay. Yeah.
Ừ. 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 Lý do gì hả? Tại vì cái lưỡi nó bị đơ rồi. Sao tôi biết, hỏi mấy chuyện. Sao tôi biết mấy chuyện. Làm như gì tôi cũng biết hết đó. Đúng, đúng. Yeah. Cái đứt mạch máu trường hợp này á, là ông này lúc đứt mạch máu như vậy thì chưa chết, nhưng đều chỉ những cái khả năng ông á bị hạn chế lại. Ông nói chuyện không được nữa. Cái óc ông á, khi bị đứt mạch máu trong óc như vậy thì cái óc ông á, cái bộ phận mà nó điều khiển cái lời nói đó nó bị ngưng, nó bị hạn chế lại. Thành mặc dù cái tai vẫn nghe được, okay? Những cái giác quan khác vẫn nghe được, nhưng đều cái phần cái phần của trong óc á, mà nó điều khiển cái lời nói đó nó bị ngừng trệ lại. Thành ông chịu thôi. Thành khi một thời gian mà khi cái cơ quan nó được hồi phục lại thì ông trở lại bình thường. Cái thuốc Botox rồi đó phải không? mà muốn nói mình con gái nó hiểu rồi, muốn nói thôi nó làm lờ, nó để cho con, để mẹ nằm yên chỗ cho rồi. Để con yên thân thời gian. Yeah. Yeah, she talked about various experiences, bodily experiences they have with like impediments of certain sensory thing or functions of the body. It's old wives' tales, so it's not that important. Yes, Roberta. Is this a physical place? And if it is a physical place, why can't we go in a physical body? It is a physical place, Okay. but we don't have the ability to go there with our current physical technology. We can't. We don't know how to do it. Okay, you're talking about the Western Bliss Pureland, right? Yes, it is there. So the way it's done, the best way to get there is when you die. The easiest way is, well, it's not that easy, but the most convenient way is when you die, then we use the Dharma to send your consciousness there. Because it's easier to send your consciousness there than for us to physically send you there. See, there's no technology to send your physical body there, but there is a Dharma technology to send your consciousness there. That's the difference. Is it clear? Yeah. Quý vị nghe, cái này bà hỏi rất đúng. Bà nói tại sao? Cái phần này phần quan trọng. Quý vị hiểu cái người tịnh độ, theo pháp tiên tịnh độ tông phải hiểu cái chuyện này. Bà hỏi rất rõ ràng người Tây phương tôi muốn hiểu chuyện rõ ràng. Mà nói tôi có cái thân ngày hôm nay, cái thân của tôi. Tại sao tôi không thể tới được Tây phương cực lạc? Thì tôi trả lời rằng cái kỹ thuật mà con người có ngày hôm nay, nhân loại có ngày hôm nay,
không có cái cách nào mà chở chúng ta tới đó được. Chẳng hạn như quý vị nghĩ chứ coi, mình đâu có phương pháp nào có ai chở quý vị từ đây lên cái mặt trời đâu. Đúng không? Mình tới xa, mình tới không nổi. Nó quá xa. Tại nó cũng như vậy, mình không đủ cái kỹ thuật để rời khỏi cái cõi này, cái Phật độ này mà đi qua 10 tỷ Phật độ khác nữa. Chưa đủ cái kỹ thuật để làm như vậy. Cái thân này đó, mình chưa có cái kỹ thuật để gửi cái thân này đi. Cái thân xác thịt này mình chưa có cách. Nhưng đều có một cái kỹ thuật mà chúng ta có thể gửi được quý vị đi, gửi được cái hồn quý vị đi, gửi được cái thức quý vị đi. Thành nó tốt nhất, dễ nhất, tương đối dễ nhất là lúc mà chúng ta chết thì dùng cái pháp để mình gửi cái thức của quý vị từ đây mà qua bên Tây Phương Cực Lạc. Nó dễ hơn. Tại sao nó dễ hơn? Tại vì mình nhờ Phật A Di Đà đem cái thức về theo cái bổn nguyện của Ngài. Chứ không phải mình dùng cái sức của mình dùng sức của Phật. Hiểu chưa? See, the reason it's easier for us to send the technology, Dharma technology, to send your consciousness to the West in this Pure Land is because when you die, John, text, what we do is use the Dharma to ask Amitabha Buddha to do it for us. We still can't do it ourselves. But then we have a way to ask Amitabha Buddha to do it. He can do it, we can't. Quý vị nghe rõ không? Có mình Đức Phật A Di Đà mới làm được thôi. Chúng ta làm không được. Thành ra mình phải nhờ cái lực của Ngài A Di Đà để mà đem cái thức chúng ta về. Chứ chúng ta vẫn chưa đủ sức mà làm. Okay? I don't believe any of us here is able to go that far. Okay? So that's why we need to use the Amitabha's Dharma to help us do it. Thành ra phần lớn những người mà có mặt ở đây đó, không đủ sức mà tự làm lấy. Thành ra mình phải dựa vào cái sức của Phật A Di Đà để mà về đó. Yes. So that's just like in Catholicism, they ask Jesus to take the but this is on the same. In a similar concept, yeah. For them to ask Jesus to bring them to the Christian heaven is still feasible because it's physically connected to our world. It's still feasible. Okay. Bà này bà nói cũng tương tự như bên Công Chúa giáo, ta nói ta cầu Chúa Giêsu đem họ lên cõi trời thượng đế, thì tôi nói cái đó nó tương tự, nó đúng như vậy. Tại vì về cái kỹ thuật thì Chúa Giêsu có đủ sức để mà chở chúng ta từ đây mà lên cái đỉnh của núi Tu Di. Cái đó còn dễ. Okay. Thì Ngài A Di Đà cũng vậy, Ngài có cái sức để mà gửi chúng ta, kéo chúng ta về. Chúng ta không đủ sức, không ai có cái đủ sức như Ngài hết. So no one has the ability that Amitabha Buddha has to help bring our consciousness to his world. Yes, John. Does the consciousness have mass? No. Cái thức nó có cái vật chất ở trong không? Tôi nói không. Yes, Thomas. Yes. So by that count, Pureland, which is so it's a physical location, it might, like the hell, not be in our dimension. It might be possible, even if you could theoretically take a spaceship that far, you still might never find it. Like you're not going to find the hell by going deeply down into the earth. If it's in another, shifted into another dimension. Why do you care? Why do you care? It's nonsense. What you're seeking is nonsense. It's irrelevant. Why is it important? You're making conjecture about something you have no clue about. And you try to relate to what you have right now. Why dwell on such nonsense? You don't even understand your world right now.
You want to relate your world you don't understand to the world of the Western Bliss Pure Land? What's the point? Well, doesn't any Dharma, I mean, when you communicate to somebody, you have to relate to their experience, so... But that's not the way to explain it. It's nonsense. You're creating more problems. You're relating to something that's nonsense. Ông đòi nói chuyện tầm phàm không? Tôi nói làm bừa toàn càng nhiều càng lạc đường. The more you try to relate to your sensory organ, the more confused you become. Càng dựa vào cái giác quan chúng ta thì càng đi lạc đường. Yeah. Xuất hồn. Mà đó có mang dù không? Có dù không? Nó bay lên trên nó rớt xuống một cái là quẹo chân á. Không sợ được. Xuất hồn đó. Có nói xuất hồn chuyện thường lắm. Mình đi được á. Chuyện thông thường lắm. Người ta cái chuyện mà xuất hồn rất thông thường, không có gì lạ hết đó. Nhưng điều khi mà học cái pháp đó phải lo mang dù theo. Lỡ mà quên một cái nó rớt một cái quẹo ở chân phiền lắm. Đi cà thọt cả suốt đời. Okay. Yes. Next question. Yes. I wanted to say that I was just kind of responding to what you said, and when you said that Pure Land is a physical world just like this one, that made me, my reaction to that was it sounds like, oh, well, then I should be able to see it with these eyes and go there in a spaceship. That didn't sound right, so that's why I was bringing it. That's idiotic, because you don't have the spaceship technology. It's 10 billion worlds away. There's no spaceship that you can make it there. It's impossible. Why do you have to stick on use principles on something that's nonsense? You're basing something that doesn't even exist. You're basing your hypothesis on something that doesn't even exist. I don't buy that. I don't want to waste my time pursuing something that's nonsensical. Your reasoning is erroneous. Does it make sense to you, or you're just stuck on your space technology? You see? It's nonsense. You attach to something is nonsense. You're barking up the wrong tree. Yes, it physically exists. Why do you have to worry about your space technology and your reference point here? It's irrelevant. When you're born there, you know it's physically there. Until you're born there, it's a different world. That's enough. Does it make sense to you? You do anything more than that, you're adding details that are based on you're muddying up the water. That's all you're doing. Your reasoning is faulty. I don't buy your reasoning. I'm not trying to argue with it. Yes, you are. Yes, John. It reminds me of a story about how close things are and what the hell. A mother sees her daughter just married and she comes back around crying to no end. And she goes, "What's wrong?" And she goes, "My new husband doesn't believe in heaven or hell. What can I do, Mom?" And she goes, "Trust me, my child. Between the two of us, we're going to show them that hell really does exist." So it's right here. That's the point. If you don't believe, find the next Jewish story.
Yeah. That's not even that funny. Oh, that's funny. Now that's funny. That's really funny now. You see the point. Yes. No, Thomas gets stuck on these things where his reference points are all screwed up. You better off letting go of all those things, trying to relate it to people, because basically your argument is erroneous. You're basing a lot of data and that are nonsense. Well, I'm not sure what you think my argument is. I was just telling you why I responded what I was responding to. You're still nonsense to me. Anyway, you still don't get it. Yes, next person. Any other questions? Yes, Tom. Yes, text. I had a comment. Yes. People say they can't picture the Pure Land as well as God is. It just can't be there. It can't be possible. I'm sure you get a lot of people who think that. It's just too good to be true. However, when you think about what people's lack of ability to picture things, like if you grew up in like Port Arthur, Texas, like I did, you can't picture Paris, France. Right. You can't picture Italy. Right. So how can you picture the Pure Land? Absolutely. It's impossible. Nobody can picture the Pure Land. Right. Michelangelo couldn't picture the Right. Pure Right. Land. So I'm just saying. It's true at that level, text, but even beyond that, I don't even. Since you're forcing the issue, I'm trying to cut him off, because I want him to stop walking down these venues where he's trying to relate to things that are nonsense. Oh, of course. What I'm trying to tell him is that he until he stops justifying himself, I'm going to tell him. But when he stops justifying himself, I don't know when. That's when you say, instead of trying to relate to what you have right now, you better off telling them there's such a beautiful thing that you cannot understand. It's much clearer that way. Because whatever you try to relate to what you know right now is irrelevant. It's nonsense. It's not going to help you understand. I have a clearer picture of what the Western Pureland is about. Okay? It's much better to stick to, the faith part. It says, yes, it's there, and you can be reborn there. And concentrate on trying to get there instead of trying to demonstrate its existence. The most important thing about the Pureland Dharma door is what? Faith. You have to help them build the faith, not the understanding. You get it? Your approach is wrong. That's why I say, I'm not interested. It's garbage. I'm not trying to prove that it's there. It's not at all. I was just trying to say the way that you were speaking made me react in a certain way. I was just trying to express how I reacted. Okay? Good luck. I use the magic word idiotic. That's why he said, idiotic me? More? Idiotic? Ông nhất cãi lý với tôi, nhất định cãi lý cho tôi. Tôi chửi với ông Trần. Chửi một cái là gồng lên. Thầy dám khinh thường tôi. Sao nó khinh thường tôi? Sự hiểu biết tôi được. Tôi là cũng có thạc sĩ, đâu phải là người dốt nát đâu. Dùng cái chữ một cái là nó kia nó điên là lập tức. Nó dốt một cái là nó điên là ngay lập tức. Yes, anyone else? Tôi giảng cho họ biết, cái người Tây Phương họ đòi hiểu. Tôi không muốn họ hiểu. Tôi muốn họ tin thôi. Cái pháp môn Tịnh độ là cái pháp môn của tín. Cái đầu tiên là cái tín, chứ không phải là cái hiểu. Mà họ cứ đòi hiểu. Thì ông này nhất định nói, tôi làm cách nào để giúp họ hiểu này nọ. Thì tôi nói là cái cách ông làm người ta hiểu sẽ làm người ta mê muội thêm. Người ta cần cái kẹt vào cái biết. Còn tôi chỉ muốn họ hiểu, họ tin thôi. Tin có những người mà người ta đã thấy rồi, có những người ta có cái trí huệ, có những người ta có đạo đức mà ta tin. Mình tin những người có đạo đức là đủ rồi. Hiểu làm cái gì? Nghe rõ không? Pháp môn của cái tín là những cái người mà ta có trí huệ, người ta tin. Mình hiểu làm cái gì?
Sao mình hiểu nổi? Yeah. Đúng, tôi đồng ý. Cái phần cái đó là quả Ngân nói rất là đúng. Tôi rất cảm ơn hỏi như vậy, tại vì tôi đang than phiền những người tu tịnh độ bây giờ đó, người ta thiếu cái lòng từ bi. Người ta chỉ tự lo cho thân người ta thôi, ta chỉ muốn đi về Tây phương cực lạc cho người ta thôi. Họ không lo cho những người khác. Ok? Cái đó là thiếu cái từ bi. Về khó vãng sanh dễ sợ lắm. Tôi muốn họ thiệt sự mà tin pháp môn tịnh độ thì họ phải cứu mẹ họ, phải cứu cha họ, phải cứu em họ, phải cứu cô họ, phải cứu bác họ. Như vậy họ mới vãng sanh được. Nó giản dị như vậy đó. Ngay cái người mà mình thân yêu thương nhất, mình không lo cho họ thì chừng nào mới vãng sanh được cái gì? She says that she brought up a very important point that is a sore point with me, the way the Pureland Dharma door is practiced right now. That is, right now, people who believe in the Pureland, they aspire for rebirth of the Pureland, and they are keen on doing that. And she says that it's not only having faith in the Pureland Dharma door is not enough. You must also have the mind of compassion. I said, I agree with you absolutely. Why? Mind of compassion. Because I say that I see so many people reciting Buddha's name day and night. And what do? Seeking for rebirth for themselves. Okay? Whereas, to me, if you want to seek rebirth, I feel that you must try to help your loved ones obtain rebirth first. You have to help your mother, you have to help your father, you have to help your aunt, you have to help your grandfather, you have to help your grandmother obtain rebirth first. Then when your time comes, you obtain rebirth yourself. You can't only worry about yourself. That kind of mindset of rebirth, Pureland Dharma door, is not Mahayana Pureland. Okay? That's the wrong kind of Pureland they're practicing. It's not enough. That's not what our Pureland Dharma door is about. Yes, next question. Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Cái bà quỷ. Cái bà quỷ. Thôi, tôi không dịch tiếng Anh nó phiền quá. Bà quỷ quái. Lu gì chứ ghê lắm. Lu. Đồ quỷ. Lần sau không cho đi nữa đâu. Chừa luôn, không dám kêu đi. Rủ cù đi nữa. Tưởng nó cù đi, ta đã bị. Okay, anyone else? She's something else. Yes. Okay. Now, are you happy, Roberta? I know for you, Roberta, it's important for you to be able to see something concrete, to believe in it, that reaffirms your faith. But I explained this part in Vietnamese. I didn't do a good job explaining this in English, or haven't translated that into English yet. The nature of the Pureland Dharma door is that there's no way for us to comprehend it based on our human knowledge. The way that you can relate to. It's more important for you, Roberta, to put faith in Catholicism, where you put faith in Jesus, you put faith in God. It's a high level being that we're not. Okay, so, and you put faith in their virtues, they're good people,
and they're trying to help us. And that way, you put that kind of faith, then you ascend to a higher state of being. Same thing here in Pureland Dharma door. There's no way to help you explain to you in a way you can relate to, like some intellectuals is trying to explain that way. The way I explain it is that I'll tell you that there are people who are more advanced than we are. There are people like the patriarchs who are enlightened, who have the spiritual power to see it for themselves. Okay? And they don't lie. I'll give you an example. My teacher, Master Shenhua, whatever he says, I believe. He would never mislead me. Okay? Okay. So, unlike us, the first thing we do is we lie. Okay? When it serves us, when it serves our needs, we lie. These patriarchs, they would never lie to us. So it's much better for us, instead of trying explaining it in a way that can relate to you, okay? You simply listen to what a being, a superior being like Master Shenhua, who never lies. He says, the Pure Land is there. It's the best place for you. Believe in that. That's good enough for me. That's called faith. Pure Land Dharma door is about faith. It's not about understanding. It's very important to understand that part. You cannot make people understand. You cannot help people relate to it. It's impossible. Okay? It's much more important to put your faith in beings who are much wiser, who are much more credible, who can certify to it. And that's faith. Okay? Yes? That's one of the reasons that I accepted this is because it blew my mind with what Matthew Shenhua said all those years. Yes. All the books that we read. Right. From him sitting there with nothing but his speaking it. Right. Right. It blew my mind. And you remember in your personal family, in your own family, for example, if there's no way to date for you to relate to the existence of Western Bliss Pure Land, physically, right? And yet your husband is there already. You see that? So it's more important for you to develop that faith because it's more helpful to you personally as well as to your loved ones. Okay? So eventually, when it's time for you to go, then you see it, you will reconfirm it. If it's not true, you come back and give me hell. Okay? It's that simple. I will still be here. Then you really give me hell. I say, Master, you messed me up. I will never give you a donation ever again. Okay? It's much easier that way. Okay? Tôi nói với bà này, bà có cái tội, bà phải nói là bà muốn thấy có cái bằng chứng nào đó. Bà tội lắm, bà theo tôi đã 4-5 năm rồi. Bà ao ước được thấy được một cái bằng chứng, bằng cớ là nó thật để bà có được cái lòng tin, bác phát triển được cái lòng tin. Tôi nhắc cho bà biết là mình phải tin những cái vị tổ sư của mình, những cái người mà người ta thấy rồi, như Ngài Tiến Hóa, thầy của mình. Ngài thấy rồi, mà Ngài không bao giờ nói dối hết. Ngài nói là cái này nó thiệt sự nó có, cái này nó lời cho quý vị lo tới đó mà đấy. Thay vì mình thấy bằng cớ, mình đặt cái lòng tin vào một cái người mà người ta có cái sự trí huệ, có cái đạo đức, có cái hiểu biết mà chúng ta không thể nào thấy được, không thể nào có được. Đặt lòng tin vào đó thì nó lời cho chúng ta hơn, có lời lớn lao hơn. Thì vì như vậy á, thì chúng ta mới có cái cơ hội để mà đắc được cái giải thoát. Thì tôi nhắc lại cho bà đệ tử của tôi là tôi nói với bà là tôi biết bà ao ước được thấy được cái bằng cớ, nhưng mà bà nhớ cái cá nhân của bà là bà, mặc dù bà không có cái bằng cớ, nhưng bà quyết định, bà tin cái lời nói của Ngài Tiến Hóa, bà tin cái lời nói của tôi. Thành ngày hôm nay á, chồng bà đã đắc được vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc rồi. Ok? Thì tôi nói là nhờ cái lòng tin của bà đó mới giúp được ổng đắc được vãng sanh. Thì cái đó nó có lợi hơn là tìm cái bằng cớ. Chuyện thứ nhất. Chuyện thứ nhì nữa là khi mà tới phiên bà mà đi Tây Phương Cực Lạc á, bà qua đó rồi á, bà thấy không đúng, bà trở về ở đây mà mắng tôi một trận.
Bà nói không bao giờ tôi cúng một thầy một xu nào nữa hết. Ok, lúc đó có quyền tới than phiền, nó dễ hơn. Ok, ok, anything else? Ai có muốn nói gì nữa khác không? Okay. So going back to the no Pure Land without the mind, trở về cái điểm là ngoài cái tâm nó không có cái trình độ. Again, we are talking about the state of the enlightened being. Khi mình nói về tâm với trình độ nó cùng một thứ thôi, cái đó là nói về cái tâm của người giác ngộ. Tâm chúng ta không thể nào có như vậy. Let me tell you flat out, it doesn't apply to us mortals. We are confused. If you mortals say there's no Pure Land outside the mind, I say you're full of bunk. You're full of it. You don't know what you're talking about. Okay? Thành ra những cái người mà dám nói với tôi, mở miệng nói với tôi là tâm với trình độ chỉ là một thôi, tôi nhìn họ tôi nói cái người này không biết, họ đang dùng những cái nói cái miệng thôi chứ còn không hiểu cái chữ gì hết. Okay? You cannot impress me with your words. You can read all the books you want. You can say this is what it is. But I look at you and say there's no way for you to be able to comprehend that Pure Land. There's no Pure Land outside of the mind. There's no way for you to convince me you are at that level. Forget it. I don't buy it. Okay? So we're talking about people who in the know, who says, once I get there, the mind and Pure Land is one and the same. Then I believe it. We're not there. Thành những cái người mà tới cái trí huệ, tới cái trình độ, người ta nói là tôi đã hiểu, tôi đã có cái trí huệ, tôi thấy được cái trình độ với tâm nó chỉ là một thôi. Thì cái người đó, tới trình độ đó tôi nhìn tôi thấy, tôi nói tôi tin cái người nào nói đúng. Còn những người phàm phu như quý vị mà mở miệng nói tâm với trình độ chỉ là một thôi á, không có trình độ nào ngoài cái tâm, tôi nghĩ quý vị là xạo với tôi. Thì nói cái miệng thôi chứ còn không hiểu vậy. Chỉ nói tầm bậy tầm bạ, khoác lác thôi. So I see people bragging and boasting. That's what they do. Or people trying to explain things that are beyond the realm of explaining. That's nonsense. Giảng gì nhiều quá làm ta lạc đường. Giảng về cái lòng tin, về cái người có trí huệ là cái đường của pháp môn tịnh độ. It's better to help propagate the Pure Land Mahayana by expounding on faith, on the people who have the wisdom, on the people who are in the know, who say so, instead of trying to demonstrate it to people. Okay? All right. So this is why in that slide 513, let me point out to you. Thành thì khi mà cái tấm 513 này tôi nhấn mạnh cho quý vị thấy là khi mà tôi giảng về cái phần này, phần nói là tịnh độ không có tịnh độ ngoài cái tâm đó. Yeah. So when I say no Pure Land outside the mind here, the emphasis here in the real mark. Okay? Đang nói về cái thật tướng. This refers to enlightened beings. Khi nói về thật tướng, đang nói về những người đã giác ngộ rồi. Is it clear? Nghe rõ không? If you're not there yet, forget it. Don't talk like this. Nếu quý vị chưa tới cái cảnh giới đó, đừng nói tầm bậy như vậy. Ta khinh thường mình, ta cười mình. I don't care who you are. Tôi không cần biết quý vị là ai. You could be a left home person or lay person, doesn't matter. Until you see what the real mark is, never mind about talking, it's no Pure Land outside the mind. Thành cho tới khi mà quý vị thấy được cái thật tướng á, thì đừng nói với tôi là tâm với tịnh độ là một. Tôi không tin đâu. Quý vị khoác lác quá. Okay? Is it clear text? Stop talking like that. John, is it clear, John? Okay, thank you. Don't try to, just put the faith on the people in the know. It's much more important. Like him, Master Shen Huang. Can't go wrong. Okay? And help people say,
There's a great man here called Master Sheng. He came to our world. He says, there's a Pure Land. He left a bunch of teachings to say so. Go listen to it. Go and see. I believe it. And people who believe it got great benefits out of it. That's much more effective. Okay? Any other questions? Ai có thắc mắc gì nữa không? Okay. Here's why it's important to dwell on the faith. Phần khác, mình nói về cái chữ tín cho nó quan trọng, tại sao quan trọng cái chữ tín. Okay. In order to obtain rebirth through the Pure Land, you must resolve to be born there. Mình nói cái sự quan trọng của chữ tín là tại vì nó khiến quý vị quyết tâm vãng sanh mới vãng sanh được. Nếu quý vị không muốn vãng sanh á, không cách nào vãng sanh được hết. I repeat, I stress for you. There's no way for you to obtain rebirth unless you want to go there. Okay? If you really want to go there, then you will be there. Một khi quý vị mà quyết tâm vãng sanh rồi, quý vị sẽ đắc vãng sanh. Maybe not immediately, but eventually you will. That's the beauty of the Pureland Dharma door. Khi quý vị mà quyết tâm vãng sanh rồi á, thì chắc chắn quý vị sẽ đắc vãng sanh. Có thể là không thể là tại vì nó chưa đủ phước để đắc vãng sanh kiếp này. Okay. Nhưng đều trong tương lai sẽ chắc chắn đắc vãng sanh. Thành phải nhất quyết vãng sanh thì sẽ đắc vãng sanh. Okay? Any questions? Okay, there's a lot more in the Chinese I don't care to go into because it causes more problems for you non-believers. Có cái chữ Hoa nó có những cái phần khác mà tôi không muốn nói nhiều lắm tại vì nó tạo nhiều cái nghi vấn thêm cho quý vị. Okay, moving on. 514. Tấm 514. Why do we keep on advocating Western Bliss Pure Land? Tại sao mình cứ khuyến khích đi Tây Phương Cực Lạc hoài vậy mà không đi những cái cõi tịnh độ khác? Why are we so... What's the word for that? Insistent? Not insistent. Favor... So partial, thank you. So partial to Western Bliss Pure Land. It's because there's so many Pure Lands, why only Western Bliss Pure Land? Tại sao mình cứ nhiều mồm khuyên đi Tây Phương Cực Lạc mà không đi những tịnh độ khác? It's because those lower roots can have a better chance to rebirth by bringing forth the desire for rebirth and go through the requisites, the three requisites of the Dharma door, and then enables them to be easier to be single-minded. Những cái người mà hà căn như chúng ta đó thì có cái cơ hội mà dễ vãng sanh nhất là bằng cách là muốn vãng sanh và tu theo cái tam tư lương đó, và tín hành nguyện đó, thì như vậy nó dễ được nhất tâm hơn. And number two, we rely on Amitabha who made the vow to create the most adorned Pure Land possible. Chuyện thứ nhì nữa là Đức Phật A Di Đà đã
dùng cái nguyện lực của Ngài để tạo ra một cái cõi mà không, nó vô song, không có thế gian nào hơn thế giới nào được hết. Okay. This is the best place possible, bar none. Okay, nothing that's better than this. Okay, therefore, it's worth going there because it's the best place for you, best place for us. Cái chỗ này chỗ tốt nhất chúng ta có tới được. Tại sao không tới làm cái gì? Okay. And then finally, Amitabha has great affinities with us in a higher world. And therefore, he's determined to help bring us to his world. Okay. Và cuối cùng, Ngài A Di Đà đã có đại nhân duyên với tất cả chúng sanh của cái cõi Ta Bà này. Rồi Ngài phát nguyện sẽ giúp tất cả chúng sanh của cõi Ta Bà này về với Ngài. Thì mình nhờ cái Phật lực để mà về với Ngài. Yes, text. Well, he has a great affinity to all of us in our world, and he must actually himself be from this world, mustn't he? He was, He must come from this world. yes, he certainly came to our world more than once. Ông nói nếu như vậy thì Ngài A Di Đà Phật đã từng tới với cõi này. Thì tôi nói đúng vậy, Ngài A Di Đà đừng tới cái cõi này đã hơn một lần rồi. Đã nhiều lần rồi. Okay. 515. 515. Here's the thing about Buddhas. Đây là những cái hạn chế của chư Phật. When Buddhas cross over living beings, whether they're able to help living beings is not about. It depends on three things. It's not about whether their accomplishments are shallow or deep. Khi mà Đức Phật mà giúp đỡ chúng sanh là nó bị hạn chế vài cái chuyện mà Phật không thể làm được. Đó không phải vì Phật cái sự thành công của Phật lớn là nhỏ, thâm sâu hay là cạn. Cái kia hạn chế Phật. We talk about three limitations of the Buddhas. Có 3 cái hạn chế mà tất cả Phật đều bị. Okay. Buddhas cannot cross over those with whom they have no affinities. Đức Phật mà những cái chúng sanh mà không có duyên với Phật, Phật cứu không được. Okay? In particular, even if they have conditions with living beings, if the conditions are very shallow, he really has a hard time crossing them over. Ngay khi chư Phật mà có duyên với chúng sanh nữa, mà cái duyên nó không đủ thâm sâu đó, các ngài rất khó khăn mà hóa độ chúng sanh. Nó dễ sợ như vậy đó. This is why folks, bodhisattvas, when they practice, they come back to us over and over again, lifetime after lifetime. They seek us out, lifetime after lifetime, to deepen affinities with us. Bởi vì Bồ Tát khi mà tu, các ngài tu đó, ngài cứ trở lại đời kiếp tới gặp chúng ta để mà làm cái duyên của chúng ta càng ngày nó càng thâm sâu hơn. It takes many iterations, phải rất nhiều kiếp mới tạo được cái duyên. It takes a lot of lifetimes. Okay? That's depressing. Có người nói sao mà bị đớt quá. And that's why Amitabha Buddha has great affinities with living beings, because he spent oodles and oodles amount of time. He never rushed to become a Buddha. Quý vị thấy không? Ngài A Di Đà, một vị Phật rất là đặc biệt. Ngài cố ý lập 48 đại nguyện. Nó quá lớn lao đi. Để Ngài phải tới mà hoàn thành tất cả cái đại nguyện, nó quá rộng rãi như vậy. Để càng tạo cái duyên càng thâm sâu với nhiều chúng sanh hơn. Because his vast 48 vows, the depth of these 48 vows is so incredible that
he spent a lot of time creating a lot of affinities with uncountable living beings. That's why. He has affinities with living beings throughout the Dharma realm. Ngài, cái duyên của Ngài Phật A Di Đà đó không phải riêng với cõi Ta Bà này đâu, mà với chúng sanh với khắp tất cả Phật độ của cái pháp giới này. Đại nguyện Ngài như vậy đó, dễ sợ không? Mình bây giờ chúng ta như quả gần là chỉ lo là tôi cũng thui thôi, ông Phật phải tới cứu tôi thôi, tôi mẹ tôi thôi. Còn Phật A Di Đà tôi cứu cái nhóm Ta Bà này, tôi cứu cái cõi Phật độ khác, cái cứu cả tất cả mọi người, khỏi tất cả mọi Phật độ, dễ sợ hơn. Đó là 48 đại nguyện của Phật đó, A Di Đà. So without the Pureland teaching, then living beings will not be able to know what to do to attain rebirth to the Pureland. Và cuối cùng chư Phật đó phải dạy cái pháp, truyền bá cái pháp tịnh độ. Tại nếu không có cái pháp tịnh độ này thì chúng sanh không biết cách nào, không biết đường tắt để mà đắc được giải thoát, để mà có thể về cõi tịnh độ. Yes? Any questions? Anh thắc mắc gì không? In the large, in the Limitless Life Sutra, trong cái kinh Vô Lượng Thọ đó, Ngài Phật A Di Đà dạy cho Ngài Bồ Tát Di Lặc. In the Infinite Life Sutra, the Buddha told Maitreya Bodhisattva, okay, he says, in my land, there are 720 million people who were reborn. And each one of them has already made offerings to incalculable Buddhas like Maitreya Bodhisattva. Đức Phật dạy cho Bồ Tát Di Lặc trong kinh nó nói rằng là ở cái cõi Tây Phương Cực Lạc đó, có 720 trăm triệu chúng sanh đã đắc vãng sanh ở đó. Mỗi chúng sanh đó đã từng tới thân cận và cúng dường vô lượng vô biên Đức Phật, giống như Ngài Di Lặc Bồ Tát vậy. Dễ sợ không? Not only in the Western Bliss Pureland and the other worlds, không phải riêng cái cõi Tây Phương Cực Lạc đâu, mà những cái cõi Phật độ khác. For example, the brightness far illuminating Buddha's land, chẳng hạn như cái cõi Phật độ của một vị Phật đó, tên là cõi Phật độ tên là ánh sáng mà nó phổ chiếu khắp tất cả. Có 80 trăm triệu Bồ Tát đang được vãng sanh về cõi Tây Phương Cực Lạc. Đang được vãng sanh về cái cõi đó. There is 800 million bodhisattvas that are being reborn to that particular Pure Land. In the jewel store of Buddha's land, there are 100 million people who are being reborn there. Và trong cái cõi tên là Bảo Tàng Phật độ đó, thì có 90 trăm triệu Bồ Tát đang được vãng sanh về cái cõi Phật độ tịnh độ đó. Và cái cõi mà vô lượng âm Phật độ đó thì có 220 trăm triệu Bồ Tát đang được vãng sanh về đó. So in the measureless sound Buddha's Pure Land, there's 220 million bodhisattvas that are being reborn there. So actually, lots of bodhisattvas, enlightened beings are being reborn to a lot of various Pure Lands. Thì nói cách khác, nói tóm lại, cái phần thứ nhì này là cái ý cái này là có rất nhiều Bồ Tát, có những người đã giác ngộ rồi, mà họ đang được vãng sanh về những cái cõi tịnh độ khác nhau. Okay? Thành những người mà giác ngộ rồi, họ vẫn cầu vãng sanh như được.
So there are many from numberless other worlds who are actually obtain rebirth to the Pureland. Và không phải riêng cái cõi Ta Bà này đâu, mà có vô lượng vô biên chúng sanh từ vô lượng vô biên cái Phật độ khác đó, đang được vãng sanh về cõi Tây Phương Cực Lạc. So for those beings who come from impure lands like a Saha world, the uncountable numbers of them, from uncountable number of worlds, impure lands, impure worlds, you are being reborn to the Western Bliss Pureland. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, 517. Yes. So what's the question? I was wondering if it's such it's the easiest way to become a Buddha. How come none of those people took that route? They all predicted them becoming Buddhas in all these other worlds. It never mentioned Pureland. Câu hỏi là tại sao trong kinh Pháp Hoa Phật nói, Đức Phật thọ ký cho rất nhiều những vị A La Hán, những vị này nọ, Bồ Tát này nọ sau này sẽ thành Phật, mà trong kinh Pháp Hoa đã không nói là họ sẽ thành Phật qua vì vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Tại sao không nói như vậy? Anyone? Ai muốn trả lời không? Yes, John. Yeah, see, John is a debater. You can tell. You know, he's going to throw curveballs at you right away. Ông này, ông đấu lý ngay lập tức. Ông nói là vãng sanh là một cái phương pháp thôi, chứ thành Phật đâu có nghĩa phải cần qua vãng sanh hoặc là phải cái con đường cách giác ngộ, đâu phải là thành Phật, đâu phải là phải cần đi Tây Phương Cực Lạc, đi vào cõi tịnh độ, có nhiều đường khác nhau. Đâu cần ấy đâu. Why does it say that these people become Buddhas, and why does it say they don't go through the Pureland? Does the Buddha say so? I'm asking you a question. Does it say so? That they don't go through the Pureland? No, it doesn't say they become a Buddha in the Pureland. My question to you, you have to listen to my question carefully. You're in the debating mode. When I ask you a question, listen to it carefully. I ask you, the sutra says that you become Buddha without going through the Pureland. No. Does it say that you will become Buddha because you go through the Pureland? No. So why do you ask? Your curiosity is unfounded. It's nonsense. It doesn't say. It left out those details. Okay? Ông này ông hỏi tại sao mà Phật thọ ký thành Phật mà không nói gì về cái chuyện tịnh độ. Thì tôi hỏi ngược lại ông. Trong kinh đó có nói là ông ngài A Nan Đà sau này sẽ thành Phật mà qua cõi tịnh độ không? Ông nói ông nói quanh nó co. Tôi nói ông trả lời thẳng cho tôi hỏi ông câu rất thẳng. Tôi hỏi là trong kinh đó ông nêu kinh Pháp Hoa, tôi hỏi thẳng là ông kinh Pháp Hoa trong kinh đó nó có nói á, là ngài A Nan Đà chẳng hạn sẽ thành Phật mà
đi qua cõi tịnh độ mới thành Phật. Ông nói không. Rồi hỏi tiếp ông, về cái trong kinh Pháp Hoa có nói ngài A-nan-đà sẽ thành Phật mà không cần đi qua cõi tịnh độ không? Ông nói không. Vậy ông hỏi làm cái gì? Phật đâu có nói đâu. Phật đâu có nói về những cái chi tiết đó đâu. Hỏi làm cái gì? Phật cái phần đó, cái kinh Pháp Hoa là nói cái kinh ông sẽ thành Phật, bà sẽ thành Phật. Chứ Phật đâu có nói cái đâu giảng về cái pháp để họ thành Phật đâu. In the Lotus Sutra, the Buddhas give the prediction of Buddhahood to all these cultivators. He's talking about accomplishing Buddhahood. That section is not meant to explain how they will become a Buddha. And then why do you ask a question about how they're going to become a Buddha? That's not relevant to that section, from my perspective. Are you wearing glasses? You're wearing glasses, right? Yeah, you. Shorty. Yes. Okay, good. I can't tell. Okay. 517. 517. Those who have shallow roots, who decide to recite the Buddha's name will obtain rebirth. Những cái người hà căn mà tin vào pháp môn tịnh độ sẽ đắc được vãng sanh. Những người thượng căn thì họ có cái trí huệ, họ hiểu rằng niệm Phật ngài A Di Đà không khác gì niệm Phật tất cả những cái vị Phật khác. Thì họ có hiểu rằng là vãng sanh về Tây phương cực lạc không khác gì vãng sanh về cái tịnh độ khác. They are spirit roots, and therefore they realize that reciting the Amitabha's name is no different than reciting any other Buddha's name. And they also understand that rebirth to the Western British Pureland is no different from being reborn to all the other Purelands. Okay? And therefore, they're not seeking anything, whether it's to go to the Pureland or to anywhere. Okay? Thành những cái người mà hiểu thì không cần cầu gì hết. Okay? Không cần đi cầu Tây phương, không cần đi Đông phương, không cần cầu đi chỗ nào hết. Mình chỉ tu thôi. Okay? Mình thanh tịnh cái tâm mình thôi. Thì duyên nó đưa tới đâu, mình sẽ về tới đó. Okay? So, if you understand, and you purify your mind, you don't worry about it. If it's time for you to recite the Buddha's name, you recite the Buddha's name. It's time for you to recite the mantra, or the medicine master mantra, and you recite medicine master's mantra. If it's time for you to recite Shrangama mantra, you recite Shrangama mantra. Thì lúc mà duyên tới để họ tụng niệm Phật, họ niệm Phật. Duyên tới để họ tụng chú thì họ tụng chú. Okay? Duyên tới để họ sám hối, họ sám hối. Họ không cầu, không mong cầu gì hết. And when the time comes for them to change bodies, they will go to the best place possible for them. Rồi khi mà họ chết thì về cái phước của họ đó sẽ đưa họ tới cái cõi mà tốt nhất cho họ. Họ không cần phải lo nữa. You'll be taken care of. Why worry? Lo làm cái gì? Hay không? Thấy cái tu mình bỗng nhiên mình vô tư, mình không sợ nữa, mình không lo gì nữa. Mình để tâm mình chỉ lo tu thôi. Để mình cái tâm mình á chỉ lo tu hành, chỉ lo làm chuyện tốt. Okay? Thì tự động đó, cái phước mình đó, nó sẽ lo cho mình hết. Mình không cần tính toán nữa. See, those people understand about cultivation. They do the right things. You know, they purify their mind, and they practice their best of their abilities, and they let their blessings take care of them when it's time for them to go. You know, they keep on creating blessings upon blessings upon blessings, so that they will be activated when they need it. Mình để tạo phước,
mình làm chuyện đúng thôi, thì khi mà mình chết, cái tâm mình nó đúng thì mình sẽ đi vào chỗ đúng. So you do the right things, you do the virtuous things, you work hard, you cultivate, you do the right things. When your mind is proper, when your mind is purified, by the time you die, that's when you go to the best place possible. Don't have to worry. But until that happens, then think of the West. Okay? Just to simplify life. Yeah. Mà trước khi cái tâm chúng ta thanh tịnh, trước khi mà tâm chúng ta đã thuần, thì chúng ta làm một chuyện thôi, là chỉ niệm Phật mà cầu về phía Tây thôi là xong. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, 5:18. Oh no, it's time almost up. Hết thì giờ rồi. Ai muốn thắc mắc gì không? We leave this for the next time around. Mình sẽ ngừng lại ở đây để dành lần sau. Ai có muốn ý kiến và thắc mắc, có gì muốn bàn không? Có thể nói một vài phút. We still have 2 minutes left. Có được 2 phút còn lại. Anyone has a story to tell? Có ai muốn kể chuyện gì nghe không? So someone suggested that the ruler tells us a story, and her face is all red because she has a story ready for it already. Kể chuyện nghe.
mà cỡ tắc mắc nó cũng thầy giải thích tôi nghe tại sao thầy muốn như vậy. Con thì chỉ biết rằng người ta lưỡi thôi chứ không nghe ai nói biết đầu biết tóc gì hết. Tôi cũng không thầy như vậy nữa. Thôi tôi mấy năm rồi mà có gì không biết. Thôi tôi bận quá tôi phải đi công chuyện. Rồi thầy bỏ đi công chuyện đó. Cho nên tôi rất là bị sốc. Không dễ nghĩ mà nói cái câu nghe khác nhưng mà hàng ngày cái câu tụng ngữ. Cho nên cổ hỏi ý của thầy nói như là sao? Theo con nghĩ thì như mình học Phật pháp thì tất cả các cái trong cái bản kinh giảng với lại nói về là cái mình có sáu mắt tai mũi lưỡi thân ý. Thì cái ý là quan trọng nhất. Cái lưỡi nó không bằng. Mắt tai mũi lưỡi nó không bằng cái ý. Ý quan trọng hơn cho nên cái đầu óc ở dưới là cái bộ óc. Cái tạo ra cái ý của cái lưỡi không có bằng cái ý quan trọng hơn cái lưỡi thành ra không cần uống lưỡi mà phải giúp cái họng là ý nói là mình phải niệm suy nghĩ. Đó là nhập lạc giảng nghĩa như vậy nè. Còn ông thầy có giảng nghĩa không? Cuối cùng ông có giảng nghĩa không? Nhưng không giảng. Hòa thượng không giảng rồi. Chỉ bắt vuốt đầu thôi. Mà vuốt đầu sư là vuốt đầu ni. Tôi tưởng tôi chọc mà không biết chọc. She said that there's a lay woman who has a question. She asked her sister, who is a nun, and she says, "No, I can't answer you. Why don't you go see my master? He's a great monk." Very old, very, very advanced, and you very virtuous, and you can come and ask him, and he can probably give you an answer. So he came and saw him, and he says, Master, Venerable Master, it seems to me that worldly people are so argumentative. All of us are so keen on proving that we are right, and because of that, we are pretty afflicted. Can you teach me a dharma that helps me become less afflicted, reduce my afflictions? So the Venerable Abbot says, very easy. Before you say anything to anyone, in an argument, you rub your head 7 times. Rub your hair 7 times. Okay? And so his nun disciple jumped in. Said, Master, I heard that the Asians have the sayings that before you say anything, you twirl your tongue 7 times. But I never heard anything like that. Rubbing your hair 7 times, rubbing your hair 7 times, or rubbing your head 7 times. And the Hershang looked at her, and he says, "You've been studying with me for all these years. You still don't get it. In fact, you should rub lay people when you left people should rub their heads 7 times, but lay people they should rub their heads 14 times." So the nun said, but Shifu, it seems to me I still don't get it, because there's no such a worldly wisdom that says you rub your head. The people twirl the tongue, but there's no thing about rubbing your head. So the Hershang, could you explain it to me? So the abbot indignantly says, "You're so stupid. I taught you so much, and you still don't get anything." So he stomped away.
So I don't know what is why rubbing your hat. So rubbing your hat and not twirling the tongue. So, that was the punchline. Yeah. I just stormed off. Yeah. Yeah. Okay, any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? Okay, can we stop here? Transfer the virtue and wrap it up. Tạm dừng lại đây nha. Trang 38, mình hồi hướng công đức vãng sanh. Nam mô Chính Lương Đi Vô Sa Mô Sa. Nam mô Chính Lương Đi Vô Sa Mô Sa. Nam mô Chính Lương Đi Vô Sa Mô Sa. Nam mô sinh chi văn tư nai bồ sa sinh sang bồ ra bồ lô mi đồ sư cháu chia yên chế cung đu y chế cụ sơ lý chư sơ bồ y gong gong bồ y ra ra chi sư gong gong chi sư sơ sơ giang sinh sư y vô rư sư sơ lý chư sư chú ba cô dân cô chân bồ nhẹ bồ gạo bồ chính bồ chân bồ chiến sư cô công trung bồ sơ bồ giáo chẳng sinh sư bồ yê nơ bi sơ sân y bồ sơ sân chẳng vây chủ pháp bồ yên chế nai chư y sư chế ô minh y ô minh chính nai chư ô lao sư y ô lao sư chi ô cơ chi miê đạo ô chư y ô đơ y ô xoa đơ ô tị gia đô ni bồ rơ bồ lô mi đồ gô xin ngô hoài ô hoài ô ô yêu cùng bồ yên lý liên đạo mừng chẳng chiếu chính niệm an gian sư chủ phật ni bồ rơ bồ lô mi đồ gô đơ nhiều đô lô san miao san tu ti gu chư bồ rơ bồ lô mi đô chư ta sân châu chư ta miệng châu chư u tràn châu chư u nâng tầng châu nân châu y chế cụ trần chư bồ sư bồ xua bồ rơ bồ lô mi đô châu chi chúa châu yê chế đi Gô lô chê đi bồ lô sanh chê đi bù tì sa bờ hơ nam mô a mi đô bờ yê đô đô yê đô đô đi yê đô a mi ni đô bờ bi a mi ni đô ni đan bờ bi a mi ni đô mi ra lần đi a mi ni đô mi ra lần đô chê mi ni chê chê đô
Kha Li So Phật Nam Mô A Mi Đô Phật Ye Đô Đô Ye Đô Ye Đô Đi Ye Đô A Mi Li Đô Phật Bi A Mi Li Đô Di Đan Phật Bi A Mi Li Đô Mi Ra Lần Đi A Mi Li Đô Mi Ra Lần Đô Che Mi Ni Che No Dư Đô Cha Li So Phật Nam Mô A Mi Đô Phật Ye Đô Đô Ye Đô Ye Đô Đi Ye Đô A Mi Li Đô Phật Bi A Mi Li Đô Di Đan Phật Bi A Mi Li Đô Mi Ra Lần Đi A Mi Li Đô Mi Ra Lần Đô Che Mi Ni Che Che Đô Đô Cha Li So Phật Nam Mô Sa Wa Lần Đô Ye Đô A Lư Chư Đi An Sa Bô La Sa Bô La Hồ Nam Mô Sa Wa Lần Đô Ye Đô A Lư Chư Đi An Sa Bô La Hồ Nam Mô Sa Wa Lần Đô Ye Đô A Lư Chư Đi An Sa Bô La Hồ Nam Mô Su Lu Ba Ye Lần Đô Ye Đô Ye Na Chư Tô An Su Lu Bô La Su Lu So Phật Nam Mô Su Lu Ba Ye Lần Đô Ye Đô Ye Na Chư Tô An Su Lu Bô La Su Lu So Phật Nam Mô Su Lu Ba Ye Lần Đô Ye Đô Ye Na Chư Tô An Su Lu Bô La Su Lu So Phật A Di Đà Thanh Vô A Ba Rư La Hồng A Di Đà Thanh Vô A Ba Rư La Hồng A Di Đà Thanh Vô A Ba Rư La Hồng Liên Chư
diệu biệt liên hoa huệ phù mù hoa cải chiến phổ sở vô tuệ vô sa huệ ba lư sư phá giá sư y chế phổ y chế vô sa vô sa vô bồ đề bồ lô mi. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam mô A Di Đà Phật.